us to develop understanding, no matter what appears. Và các vị thầy luôn luôn nhắc nhở chúng ta rằng luôn luôn có cơ hội để phát triển hiểu biết về bất cứ những gì xuất hiện. And in response to an earlier question about the person was, they're always seeing people and things, and how therefore can understanding be developed. Về cái câu hỏi trước đó, việc là bạn vẫn luôn luôn nhìn thấy tất cả trước mặt là con người và mọi thứ theo hình khối, và câu hỏi đặt ra là làm thế nào để có thể phát triển được hiểu biết, để có thể chứng nghiệm được thực sự mọi thứ là vô ngã. Even enlightened people continue to see people and things, and that's how they navigate their world. Và chúng ta cần biết rằng kể cả những bậc giác ngộ thì vẫn tiếp tục nhìn thấy con người và mọi vạn vật và thế giới. However, the big difference between an enlightened person and us, whether that enlightened person be a lay person, a monk, a bhikkhu, or a dewa, nhưng mà sự khác biệt lớn giữa người đã giác ngộ và chúng ta, đó mặc dù bất kể đó là một người cư sĩ, một vị tỳ kheo hay là một người vị chư thiên, is that they have a very high level of panya, which understands truly that the realities which appear are impermanent, are not self, and dukkha. Đó là họ luôn luôn có được cái hiểu một cách rất là vững vàng và ở một mức độ cao rằng bất cứ những gì xuất hiện đều là vô thường và khổ và vô ngã. So an enlightened person still sees people and things and has the idea of different concepts, just like we do. Như vậy thì những bậc giác ngộ vẫn tiếp tục nhìn thấy con người và vạn vật cũng giống như là chúng ta vẫn có những khái niệm đó. But their understanding is very, very different. Tuy nhiên hiểu biết của họ về những gì được nhận biết thì vô cùng khác biệt. Cho sư xin một lần qua cái câu hỏi của anh sư chưa hết vô minh nhưng mà không nghĩa là không công minh. Chưa hết vô minh không nghĩa là không công minh. I want to add something to the comment of the doctor here, that even when the ignorance is not totally eradicated, but it does not mean that there's not any understanding. Yes, correct, because it's not a matter of only ignorance or only understanding. Even when understanding is beginning to develop, there's still much more ignorance in the day. Most of the day there is ignorance. Moments of understanding are very rare and precious. Đúng là như vậy, không phải là một vấn đề là hoàn toàn hoặc là hoàn toàn vô minh hoặc là hoàn toàn trí tuệ. Kể cả khi trí tuệ bắt đầu phát triển thì đa phần trong cuộc sống của chúng ta vẫn là vô minh chiếm hữu nhiều hơn. And we can say that the path of understanding is the path of understanding just how much ignorance there is in the day. Before we heard the teachings, we might have thought there's just a little ignorance, but the more understanding, the more ignorance is revealed. Sự khởi đầu của phát triển hiểu biết cũng là sự khởi đầu của việc nhận ra rằng trong cuộc sống của chúng ta vô minh nhiều đến mức độ nào. Và trước khi được nghe đến giáo lý thì chúng ta có thể cho rằng mình chỉ có một chút vô minh thôi, nhưng khi hiểu biết ngày càng phát triển thì sẽ lại càng nhận ra cái lượng vô minh lớn đến chừng nào. For example, who would have thought before hearing the teachings that when one performs a good deed, for example, performing an offering at the temple,
that there's much more ignorance than kusala even at that time. Chẳng hạn như là nếu như chúng ta không được nghe giảng kỹ lưỡng về giáo lý thì liệu chúng ta có biết được rằng khi mình kể cả khi mình làm một việc thiện, chẳng hạn như là khi bố thí cúng dường tại chùa, thì ở kể cả những khoảnh khắc như vậy thì những khoảnh khắc của thiện tâm vẫn hiếm hoi rất là nhiều so với những khoảnh khắc của vô minh cùng với các loại thiện tâm khác. While listening to Dhamma, that in between moments of wise reflection and understanding, there's bound to be lots and lots of ignorance and attachment, so natural. Hay là kể cả trong lúc đang nghe pháp thì xen kẽ giữa những khoảnh khắc nhỏ nhoi của sự suy xét chân chánh thì cũng có rất nhiều những khoảnh khắc của tham, của sân, của si xen kẽ, và điều đó hoàn toàn là tự nhiên. Minds about the ignorance or the attachment, then it's just more attachment, more clinging to the self, not understanding it as conditioned dhammas. Và nếu như chúng ta bận tâm về những sự dính mắc hay là những vấn đề phiền não của mình thì điều đó càng chứng tỏ rằng lại thêm một lớp vô minh và lớp phiền não nữa, và ở đó có sự dính mắc và ý niệm tự ngã, chứ không hiểu rằng cái vô minh hay là dính mắc vừa xuất hiện chỉ là pháp mà thôi. I feel so glad to have those reminders all the time about ignorance and attachment. Tôi rất là hoan hỉ luôn luôn có được sự nhắc nhở của bạn về luôn luôn có vô minh cùng với dính mắc. Because that is the way we can learn. Và đó chính là cái cách thức để chúng ta có thể học hỏi. It's good to learn more. Và luôn thật là hữu ích để có thể được tiếp tục học hỏi nữa. People have different accumulations. Tuy nhiên mọi người thì có những tích lũy khác nhau. It's like being hit on the head. Giống như là bị gõ vào đầu vậy. That's not true. It's very useful and beneficial. Tuy nhiên điều đó thì rất là hữu ích, rất là lợi lạc. Ok, em hỏi. Cái pháp của bà, em muốn hỏi là dựa vào cái pháp của bà coi như thế là đủ chưa, hay là cần phải có những cái như là Đức Phật dạy là giữ giới, hoặc là nên trải nghiệm những như họ đầu đà để trải nghiệm được cái khổ của pháp, hay là tại vì cái pháp này em thấy hiện tại là đang rơi vào một cái thụ động là không kiểm soát được pháp. Đó. Thì trả lời xong câu hỏi này thì em sẽ nói câu hỏi. According to your way of approaching the Dhamma, so is that enough, or is it necessary to develop some other things such as the sila or the rutanga to experience the dukkha, for example? Is that your way somehow passive? Yeah, because cannot control anything. What we are discussing here is the way taught by the Buddha. Cái gì mà chúng ta đang đề cập, đang bàn ở đây nó không phải là pháp của Bà, mà là pháp của Đức Phật. So we are referring back to the texts that we have. Và chúng tôi luôn tham chiếu đến những kinh điển mà chúng ta đã có. And the question is, what is the essence of the Buddha's teaching? Và câu hỏi đặt ra là cốt lõi giáo lý của Đức Phật là gì? What is taught by the Buddha that was not taught by anyone before him? Đâu là giáo lý của Đức Phật
từng ai đã thuyết giảng trước Ngài. Before the Buddha became enlightened, people knew about Dhamma, Sila, and Samatapavana. Trước khi Đức Phật ra đời và giác ngộ, thì tất cả mọi người cũng biết về giới và về bố thí và về phát triển Samatha, tức là sự an tịnh. There was the knowledge, the panya, that allowed people to develop samatha to the highest jhana levels. Khi đó đã có hiểu biết về cách thức để phát triển tâm an tịnh đến một mức độ cao là các bậc thiền. But there was no understanding that it was only dhammas that were performing different functions, not a person or self. Tuy nhiên khi đó không có được hiểu biết rằng không phải là một tự ngã làm những cái công việc đó, mà chỉ là các pháp đảm nhận chức năng của chúng mà thôi. So we can talk about other levels of kusala other than satipatthana, but the most important, the highest level of kusala is the kusala that sees dhammas as not self. Tất nhiên là chúng ta có thể nói đến những cái mức độ thiện pháp khác như là bạn có đề cập đến. Tuy nhiên cái mức độ thiện pháp cao nhất đó chính là mức độ thiện pháp của các pháp là vô ngã. And when we are talking about as not self, the development of that, the development of the understanding of dhammas as not self, we can also make reference to Dhamma and Sila and Samatapavana. Và khi mà chúng ta đang nói đến sự phát triển hiểu biết về các pháp là vô ngã, thì chúng ta cũng có thể đề cập đến các cái yếu tố như là bố thí, trì giới hay phát triển sự an tịnh samatha. As did Buddha in many suttas. Giống như là Đức Phật đã làm trong nhiều bài kinh. The message was not the dana, the sila, or the samatha. The message was the understanding of dhammas as not self. Nhưng mà thông điệp của Đức Phật không phải là chỉ đơn thuần về bố thí, trì giới và phát triển tâm trí, mà thực chất vẫn là phát triển hiểu biết về các pháp là vô ngã. Cho em hỏi là em biết là có 3 loại phước, mà quan trọng nhất là phước trí, và còn lại là phước đức và phước Phật. Mà những cái phước đó thì chư thiên có được phước Phật và phước đức, nhưng họ không có được phước trí. Bởi vậy Đức Phật khai sáng cho họ bằng pháp này để họ có được phước trí. Nhưng tại sao mà Đức Phật giảng pháp này duy nhất cho chư thiên, và khi ngài xuống thế gian, ngài chỉ giảng cho ngài Xá Lợi Phất và không dành cho những người không có một bài kinh nào nói về ngài giảng cho cư sĩ? Bởi vì nếu mà dựa theo cái pháp này thì có được phước trí, nhưng người Phật tử, người cư sĩ ở thế gian này không vì cái phước trí mà không có điều kiện tạo ra những cái phước Phật, phước đức, thì liệu chỉ dựa vào phước trí không, cái con đường đi nó có đúng theo những gì Đức Phật mà đã cố gắng? Tại vì Đức Phật gây dựng tăng đoàn rồi giới luật để dành cho người thế gian, bởi vì họ thiếu cái 3 loại phước đó. Ở đây mình chỉ thấy đề cập phước trí thôi, mà chưa thấy quan trọng từ những cái phước khác. Và một vấn đề nữa là có phải cốt tủy của ví dụ pháp để nhận biết được các pháp và không dính mắc vào nó, nhưng vẫn dùng nó để mà thực hành những lời Phật dạy nằm trong tục đế, nhưng dùng tục đế và bên trong vẫn là chân đế. So to what I know, there are 3 kinds of
merit or punya, the material merit, or the wisdom merit, or the morality merit. So the Dewa, they have the material and the morality merits, but they don't have the wisdom merit. That's why the Buddha taught them the Abhidhamma, so that they can have the wisdom merit in order to free from their own suffering. But to what I know, I don't find in any sutta that Seta Buddha taught the Abhidhamma to the human being, because human being normally human being lack of the material merit and also lack of the morality merit. That's why it's necessary for the human being to have the material merit and also the morality merit together with the wisdom merit. That's the reason why it's necessary to have the Sangha, to have the human being to have the material merit and also the morality merit. And the second question is that the studying Abhidhamma so that we don't have the attachment to all the what we experience in life, but it's still necessary to practice, not by conventional concept, but according to what we have understanding by studying Dhamma, then we can have a proper practice with the ultimate object, ultimate reality object. Let's start by talking about ultimate realities, because we've discussed quite a lot about ultimate realities, how actually all there is in life arising and falling away now or any other time are Chittas, Chaitasikas and Rupas. Trước hết chúng ta hãy nói về pháp chân đế, bởi vì chúng ta cũng đã nói rằng là tất cả những gì mà tồn tại trong cuộc sống này thực chất chỉ là các tâm sở và sắc sinh khởi và diệt đi. So whether we are reading Sutta or Abhidhamma, actually it's the teaching about Dhammas, and these Dhammas are very subtle. That's why there is the word Abhidhamma, subtle Dhamma. Dù là chúng ta đọc trong kinh tạng hay là trong tạng vi diệu pháp thì đều nói về các pháp chân đế này, và vì các pháp chân đế này là vô cùng vi tế, vô cùng thù thắng, cho nên là ta mới gọi có cái từ là vi diệu pháp hay là thắng pháp. So, for example, the word sila, it's Dhamma. So, is it Chitta, Chaitasika, or Rupa? And is that sila at this moment? Và chẳng hạn khi ta nói đến giới thì về mặt bản chất, giới là tâm sở và sắc, và đó là giới ở trong khoảnh khắc này. Is the sila at this moment? It's a sila now, and it's because we have said that now there are only realities, like seeing is a reality, visible object is a reality, thinking is a reality. So if the Buddha taught about sila, he must be teaching about reality. So I have two questions. Is there sila now? And if there is sila, what reality is it? Is it Chitta, Chaitasika, or Rupa? What is the meaning of sila? Bởi vì Đức Phật đã dạy rằng là tất cả đều là pháp, ở khoảnh khắc thấy thì cũng chỉ là pháp, khoảnh khắc nghe cũng chỉ là pháp, và như vậy thì khi Đức Phật nói về giới thì Đức Phật cũng chỉ nói về các pháp mà thôi. Vậy thì câu hỏi của tôi đặt ra là hiện giờ có giới hay không? Và câu thứ hai là nếu là có giới thì giới là pháp nào trong chân đế? Don't consider carefully, we just talk about going to the temple and performing dana or having sila when one recites the precepts, but actually one doesn't have any understanding of what is meant by sila as taught by the Buddha.
Bởi vì nếu như chúng ta không đi vào chi tiết thì chúng ta có thể cứ nói như là bây giờ thì đến chùa, hay là nói rằng là lúc mà mình thọ giới, mình cặp tụng lên cái câu giới đó là khi đó mình đang có giới. Nhưng mà liệu chúng ta có thực sự hiểu biết về từ giới mà Đức Phật đã dạy một cách chi tiết hay không? Em nghĩ tại ở đây là em thấy có sự gạt bỏ của những cái mà hình ảnh của Phật pháp, mà chỉ thấy được là những cái mà chia sẻ thật sự thích hợp cho những người mà đã học ví dụ pháp. Còn những người mà mới nó sẽ rơi vào một cái là thụ động, và cái điều này Đức Phật không bao giờ là một người để mặc các pháp một cách thụ động. Tại vì nếu như vậy thì ngài làm ra những cái giới luật để làm gì, ngài tạo ra tăng đoàn làm gì, và cái truyền thống hình ảnh ngài cố gắng gìn giữ để làm gì? Có phải nó để phù hợp cho cái cõi người này mà mình đang áp dụng? Em có quan tâm đến câu trả lời không? Em có, nhưng mà ở đây đang xem cái câu, chẳng hạn như bà đặt ra cái câu hỏi đó thì vì em hỏi để có câu trả lời đúng không? Thì bây giờ để có câu trả lời thì cũng khi câu hỏi của bà thì nó sẽ làm cho cái giới nó dùng cái trí để mình xét về cái giới đó, nhưng rõ ràng ở đây nó trở thành nó không phù hợp với lại cái cõi người mà Đức Phật đang hướng. Thay vì cái giáo lý này dành cho chư thiên và Đức Phật rất là dành cho những người mà có trí, có phước, thì ở đây mà nếu dành cho số đông như thế, một số người sẽ rơi vào tà kiến là không có trao dồi phước trí, mà không có hề có nghĩ đến phước đức, phước Phật, và nghĩ đó là đủ, rồi họ sẽ không có những duyên mà thuận lợi. Vì mình nói thì rất là nhiều từ, em nói rất là nhiều từ, nhưng mà mình có chắc là mình đã hiểu những từ đó hay chưa, đúng không? Cho nên mình phải từ từ. Khi mà em nói về, nếu mà nói thẳng về cái câu hỏi của bà về giới, thì thật sự nếu mà xét về chân đế chỉ là các pháp và ngăn trừ để mà tạo thuận lợi cho các pháp khác, các hiện pháp sanh khởi. Nhưng ở đây là nó đang thích hợp với lại cái người đang tu về phước trí. Nó có phù hợp không nếu mà nó tự nhiên nó đem đến một sự thụ động mà Đức Phật đang gây dựng một cái hình ảnh. Bây giờ nếu mà bây giờ mà em muốn có câu trả lời thì em phải đi theo cái mạch của bà chứ, đúng không? Nếu mà không thì em chỉ trình bày ý kiến của em thôi, thì tại sao mà mình có cái câu mạch trả của bà lời? thì đi sâu vào trí, nhưng mà nó phải ở đây là để tồn tại. Từng bước một nhé, bây giờ em đang nói ý đó rồi thì để cho bạn dịch, sau đó mình sẽ tiếp tục. Tôi để chỉ dịch một câu này thôi, là giáo pháp thực sự của Phật được gìn giữ có dựa theo những cái gì mình nhận biết bằng pháp, hay cần phải có những hình ảnh của chư tăng? So now I have the question that is Buddha Sasana will be start any new question. I'd like to talk more about Sila, so I will give the answer a little more about Sila. Khi chúng ta tiếp tục với một câu hỏi mới thì tôi muốn sẽ đưa cho bạn thông tin về Sila. Otherwise, we bring up topics and we don't listen to the answers. Bởi vì nếu không thì bạn sẽ cứ tiếp tục đưa ra những cái vấn đề mới mà không có cái câu trả lời, đúng không? So Sila can be kusala, akusala, or avyakata, which means not kusala or akusala. Giới thì nó có thể là thiện, là bất thiện, hoặc là vô ký. It refers to the nature of chitta and accompanying cetasikas. Giới có nghĩa là cái hành xử của tâm, và nó nói đến cái tính chất của tâm, nó có thể sinh khởi với tâm sở thiện hay là bất thiện hay là duy tác. So at this moment of thinking, if it's wise thinking or thinking with kindness, at this moment, it is kusala sila already. Ở khoảnh khắc này, khi mà có sự suy xét chân chánh, thì khi đó tâm là thiện, và khi đó thì đã có sila, có giới rồi.
if one has an idea that one should go somewhere else to have sila or to perform kusala sila, it's not the right understanding because one forgets about life at this moment. Nếu mà ta nghĩ rằng là phải đi đến một nơi khác để có thể có giới thì khi đấy là hiểu không đúng, bởi vì ta quên mất cái là cuộc sống trong khoảnh khắc hiện tại. The Buddha also taught about akusala sila. For example, in the Vinaya, many examples of akusala sila, unwholesome ways of thinking and acting. This is why the rules were laid down for monks. Và Đức Phật cũng giảng cả về ác giới nữa. Chẳng hạn như là trong giới luật của tỳ kheo thì cũng có rất là nhiều những cái mô tả chi tiết về những cái cách hành xử không đúng đắn, và Đức Phật gọi là đó là ác giới, và đó chính là lý do mà Đức Phật đã chế ra rất nhiều giới cho các vị tỳ kheo. At this very moment, if one is bored or impatient and irritated, it is akusala sila at this very moment. Ở khoảnh khắc này, nếu như chúng ta cảm thấy chán nản, cảm thấy khó chịu, thì ở ngay khoảnh khắc đó đang có ác giới. So kusala sila or akusala sila can be known only at this moment and only if there is understanding. Kusala sila or akusala sila can only be known at this moment, this very moment, and only if there is right understanding. Thiện giới hay là ác giới thì chỉ có thể được biết trong khoảnh khắc hiện tại, và chỉ có thể được biết nếu như có hiểu biết đúng. If there's no right understanding and one thinks whenever one visits the temple or whenever one recites the precepts that it's kusala sila, it means there's no understanding of chitta. Nếu như ta không có hiểu biết đúng mà cho rằng cứ khi nào tới chùa chiền hay là khi mà mình đọc câu tụng giới thì khi đó có giới, thì như vậy là không có hiểu biết đúng về bản chất của tâm. Because the truth is that even when one visits the temple or even when one recites the precepts, just like now, there are many different chittas, kusala, akusala, following very rapidly. Bởi vì khi mà chúng ta đi thăm chùa hay là trong lúc tụng giới thì về mặt bản chất vẫn luôn luôn là các tâm sinh và diệt tiếp nối nhau một cách rất nhanh chóng. And before we were talking about how much ignorance there is now, no understanding of seeing at this moment, no understanding of what is seen at this moment. These are all examples of akusala sila at this very moment. Và như chúng ta nói trước đó, khi mà không có những cái hiểu biết đúng về cái đang thấy hiện giờ, cái được thấy hiện giờ, thì khi đó cũng có ác giới, akusala sila. And the third kind of sila, aviyakata sila, is only for arahats who have no more kusala chittas, because all kilesa have been eradicated, there is no new karma. So for them, the chittas are beautiful, but they are not kusala, they are aviyakata. Và với loại giới thứ ba là giới vô ký, thì những giới này là chỉ áp dụng cho các vị A-la-hán, bởi vì các vị A-la-hán đã tận diệt vô minh, không còn những cái nhân của thiện và bất thiện nữa, cho nên là đối với pháp các vị thì mới có cái gọi là giới vô ký. So in fact, whatever the Buddha taught about, even when he was teaching about sila or dana or anything at all in Sutta, Vinaya or Tipitaka, he's always talking about realities which are anatta. This is the wisdom, the enlightened wisdom of the Buddha, but it just depends on our little understanding whether we can understand it or not. Và như vậy thì dù Đức Phật đề cập đến bất cứ điều gì ở trong tạng vi diệu pháp, tạng kinh hay là trong tạng luật, thì những gì mà Đức Phật nói đến đều luôn luôn là về các pháp, bởi vì Đức Phật đã giác ngộ về các pháp, đó là trí tuệ của Ngài, đó là điều khiến Ngài là bậc giác ngộ. Còn việc chúng ta có hiểu được điều đó hay không thì nó lại tùy thuộc vào mức độ hiểu biết của chúng ta. The question before was about, we talk a lot about anatta and no self and understanding
and find out more about Dhamma and Sila. But as Sarah all explained how, it is all included because the Buddha taught to develop Dhamma and Sila, this understanding. So without a self. Tôi cũng muốn nói thêm một chút về việc là bạn có nhận thấy có cho rằng là tôi không đề cập về giới hay là về bố thí trì giới vân vân. Và như là Kusara đã nói, dù là Đức Phật khi mà nói đến các pháp là vô ngã And Sila and the Kusala Chitta arise just because of conditions that are just Dhammas. Những cái gọi là bố thí hay trì giới thì chúng cũng là pháp, là vô ngã và chúng luôn sinh khởi tùy thuộc vào duyên, chúng không phải là tự ngã. No person is there, no one can do anything. Không có con người nào ở đó, không ai có thể làm gì cả. Dhamma and Sila become purer. Và khi hiểu được điều đó thì giới và bố thí sẽ trở nên và bớt ô nhiễm hơn, thanh tịnh hơn. Less clinging and hoping for a result. Và khi đó cũng sẽ bớt sự dính mắc, bớt mong muốn kết quả từ những việc thiện đó. Expecting kusala vipaka for oneself. Bớt cái mong muốn có được quả của việc thiện cho bản thân mình. Any gain for oneself. Bớt đi mong cái lợi dưỡng cho bản thân mình. But when there are not those thoughts, we come to the perfections. It can become perfection or parami of Dhamma and of Sila, like the Buddha taught. Và chỉ khi đó thì những cái gọi là bố thí trì giới đó mới có thể trở thành các ba la mật như là Đức Phật đã dạy. All ways of kusala are taught by the Buddha, but this understanding. Đức Phật đã giảng về mọi phương thức của thiện pháp, nhưng tất cả những phương thức thiện pháp khác đó đều cần phải đi kèm với hiểu biết đúng về trí tuệ. Then they are paramis or perfections. Vì vậy chúng là các ba la mật, được gọi là ba la mật vì đi kèm với hiểu biết đúng. And not one of them should be neglected. We need them all. Và chúng ta không nên lơ là bất cứ loại thiện pháp nào trong 10 ba la mật, chúng ta cần phát triển cả 10 ba la mật. Thưa cô Sara, cô có thể cho ví dụ cụ thể về Sila tại khoảnh khắc này được không ạ? Could you please give an example about Sila at this very moment? At this very moment, because as I mentioned, Sila relates to the nature of chittas. So at this moment, when there is considering wisely, considering how Sila is just the moment of kusala at this instant, at that moment of reflecting wisely, it is kusala Sila. Như là vừa nãy có giải thích, Sila có nghĩa là cái sự hành xử hay là tính chất của tâm. Như vậy ở bất cứ khoảnh khắc của thiện pháp nào, chẳng hạn như là hiện giờ có thể có sự suy xét về bản chất của cái gọi là giới thực sự, nó chỉ là pháp mà thôi, không phải là một con người hay tự ngã đang giữ giới. Thì ở cái khoảnh khắc có sự suy xét đó về pháp thì khi đó có Sila, Kusala Sila, tức là thiện giới. And I notice many little acts of kindness and consideration, people helping each other and passing microphones, offering drinks. At any moments of kindness or consideration, it is kusala Sila. Và tôi cũng nhận thấy là ở đây có rất nhiều khoảnh khắc mọi người giúp đỡ lẫn nhau, chẳng hạn như là giúp đưa micro hay là phục vụ nước vân vân, thì tất cả ở những khoảnh khắc có sự quan tâm chăm sóc tới nhau như vậy thì ở những cái khoảnh khắc đó đều có thiện giới. But actually we look at the appearance and we think, oh, this is kindness or this is generosity, this is an idea. But in fact, how will it ever be known whether it is kusala or akusala sila now, whether it is generosity or not generosity now? It's only through understanding. Tuy nhiên chỉ thường thì chúng ta chỉ nhìn vào cái bên ngoài, chúng ta cho rằng khi mọi người
chia sẻ giúp đỡ nhau như vậy thì là lúc đó có tâm thiện. Nhưng mà thực chất thì để có thể biết được rằng tâm thiện có thực sự sinh khởi ở khoảnh khắc đó hay không thì không có cách nào khác là phải có sự phát triển hiểu biết. Chỉ có hiểu biết mới hiểu được về tính chất của tâm ở khoảnh khắc ấy. Without any understanding, we just speculate and guess and think about situations and say, oh, they've gone to the temple, there must be a lot of generosity or a lot of sila, but actually not understand anything, not know anything. Nếu như chúng ta không có hiểu biết đúng thì chúng ta sẽ luôn luôn suy đoán về con người và về những tình huống, chẳng hạn như là chúng ta thấy người này đi đến chùa rất nhiều thì chúng ta có thể phỏng đoán là vậy thì đây hẳn là người có giới và vân vân, nhưng mà thực chất thì không có hiểu biết thực sự ở trong đó. At the beginning of the session, just before we started, one friend told me about how he has a puppy dog that he loves very much, and the puppy dog had fleas, and he didn't want to kill the fleas, so he took the puppy dog to the doctor, and the dog removed the fleas, and he asked me if this is right or not. Trước buổi phát đàm thì có một người có kể cho tôi rằng mình có một con cún con rất là đáng yêu và rất là người đó rất là yêu cái con cún con đó, nhưng mà con cún con đó nó lại có rận, có bọ, cho nên là và người đó thì không muốn giết bọ, thế cho nên cuối cùng thì đã quyết định đưa cún con đến gặp bác sĩ để bác sĩ loại bỏ những cái con bọ đó và hỏi cô xem là như vậy có đúng hay không. Actually, we can't answer for another person because we don't know the other person's jitas. Like at this moment, is he trying to help the dog, having kindness to the dog, or is it attachment, or is his real intention to ask someone to kill the fleas? We can't say. So, kusala sila, akusala sila is very subtle, and only understanding it can know. We cannot just judge from the appearance. Và chúng ta sẽ, tuy nhiên chúng tôi nói rằng là sẽ rất là khó để có thể nói được xem là liệu thực sự những tâm nào sinh khởi, liệu là cái mà tình cảm người đó dành cho con chó là cái tình cảm thương mến từ mong muốn cái điều tốt đẹp cho nó, hay chỉ là sự dính mắc ở trong đó. Và khi mà muốn đến gặp bác sĩ thì có phải là cái tác ý là để muốn người bác sĩ đó giết những con bọ đó hay không? Tất cả những cái điều đó thì chúng tôi không thể biết được từ vẻ bên ngoài, mà chỉ có từ trong tâm và hiểu biết có thể hiểu được tâm, tính chất của tâm ở mỗi khoảnh khắc. As we said earlier, that through understanding, a lot more ignorance is seen than we ever imagined is possible. In the same way, through more understanding, we realize that a lot of what is taken for being kusala sila is akusala sila. So akusala arises so often, so common. Như là chúng tôi còn nói từ đầu, nếu như không có sự phát triển hiểu biết đúng thì sẽ có rất là nhiều những khoảnh khắc của bất thiện pháp, của ác giới, nhưng mà lại bị cho rằng đó là thiện giới. Nhưng trên thực tế khi mà càng có hiểu biết nhiều hơn thì sẽ thấy rằng ác giới sinh khởi nhiều hơn thiện giới rất nhiều. Và tốt hơn là chúng ta biết được cái điều đó thay cho là không biết và nhầm lẫn. Cho con hỏi một chút là khi mà mình còn cái sự phân biệt giữa ngã và vô ngã thì theo con hiểu như thế đã là ngã rồi. Như vậy theo như con hiểu đúng ra mình không còn phân biệt sự ngã và vô ngã nữa thì mới là vô ngã thật sự. Có đúng không ạ? To what I understand, once there is still have the the distinction or the differentiation of the anatta and atta. So right there, there is still atta there. If totally anatta, there is no such idea of differentiation of atta and atta. What do we mean by anatta? Khi bạn nói từ vô ngã thì bạn muốn nói điều gì?
Và vô ngã có nghĩa là không có cái gì cả. Mặc dù là không có gì cả nhưng thực chất là vẫn đang hiện hữu. Tức là vô ngã là không có gì cả, đúng không? Anatta means there's nothing. What about Dhammas? Aren't there Dhammas? Thế còn pháp thì sao? Có pháp không? Nếu như mà đúng bản chất của gọi là vô ngã thật sự thì pháp cũng là không pháp, mà không pháp cũng là pháp. By its sign of anatta, then reality is no reality, and no reality is reality. Is that what the Buddha said? Reality is no reality, and no reality is reality? Điều vừa bạn vừa nói có phải là lời dạy của Đức Phật không? Or is that an interpretation? Hay đấy là một cái diễn giải của ai đó? Đó là theo diễn giải là coi như vốn dĩ trước không có, nay cũng có, sau này cũng không có. Thì chúng ta phân biệt pháp với không pháp để làm gì? Không cần thiết. Đó là diễn giải đúng không ạ? It is an interpretation that in the past there's no reality, at present there's no reality, and in the future there's no reality. Okay, let's stick to what the Buddha said. How about all Dhammas are anatta? Thì chúng ta trước hết là phải tham chiếu vào những lời dạy của Đức Phật. Đức Phật nói rằng tất cả các pháp là vô ngã, đúng không? Dạ đúng. Are there Dhammas now? Hiện giờ có pháp không? Đã là vô ngã thì còn là pháp nữa. If it is anatta, so it's not anything. No, my question was, are there Dhammas now? Chắc là bạn chưa biết nghĩa từ pháp đúng không? Hiện giờ có pháp không? Hiện giờ nếu như mà mình vẫn chấp thì nó gọi là pháp, còn nếu như mà không chấp thì gọi là vô ngã. Là vô ngã hay là pháp thì coi như vốn dĩ là không tồn tại. If there is still attachment, then there is reality. There's something. If there's no attachment, then it is anatta. And if there is still differentiation, then it's not anatta. Okay, I think you're talking about many different Dhammas. Let's take them one by one. Tôi nghĩ rằng là bạn đang nói về rất là nhiều pháp. Bây giờ chúng ta hãy nói về từng pháp một. Seeing consciousness is a Dhamma. Cái thấy hay là nhãn thức là một pháp, đúng không? Nếu như vẫn còn chấp là pháp thì không còn gọi là vô ngã nữa. Đã là vô ngã thì vốn dĩ là không có pháp. It means when you ask that, it means that there is still attachment, and it's not anatta. I think seeing consciousness and attachment are different Dhammas, not arising together at the same time. Nhãn thức và sự chấp tưởng về ngã là hai pháp khác nhau và chúng không sinh khởi cùng một lúc theo lời dạy của Đức Phật. And I think, according to the Buddha's teaching, both seeing consciousness and attachment are anatta. Và cả hai, tức là cả nhãn thức cũng như là sự chấp tưởng và ý niệm về ngã cũng đều là vô ngã, đều là pháp. So anatta is a characteristic of seeing consciousness, and it's also a characteristic of attachment. Khi nói đến vô ngã là nói đến đặc tính của tất cả các pháp. Như vậy, nhãn thức cũng có đặc tính là vô ngã, cũng như là bản thân ý niệm về ngã cũng là vô ngã. So we have to begin at the very beginning, and as Ajahn keeps stressing, we have to understand the words we're talking about. Vì vậy chúng ta cần phải rất là thận trọng ngay từ ban đầu, và giống như là Ajahn đã nói đi nói lại, chúng ta cần phải hiểu thực sự những từ người ta nói. If we are talking about anatta as some kind of general notion that applies to the world at large, that is not the Buddha's teaching. Khi mà ta nói đến từ vô ngã như một cái ý niệm chung chung về cả cái thế giới này, thì đó không phải là cái từ
từ vô ngã như là Đức Phật đã dạy. In the suttas, it is very specific that Dhammas are anicca and dukkha and anatta. Cái tinh thần về tam tướng của tất cả các pháp đó là cốt lõi của toàn bộ giáo lý. Các pháp đều là vô thường, khổ và vô ngã. These are three characteristics. Đây gọi là tam tướng. You remember, if you were here, that Sarah mentioned the Anatta Lakkhana Sutta. Bạn có nhớ đến bài kinh vô ngã tướng mà cô Sarah đã nhắc đến hay không? So we need to have to consider more what anatta really means in the Buddhist teaching. Vì vậy chúng ta cần phải suy xét kỹ hơn ý nghĩa thực sự của từ vô ngã trong giáo lý của Đức Phật. The first step is to know more about the Dhammas that are arising at the present moment. That's where it all begins. Nhưng mà cái bước đầu tiên để có thể hiểu về vô ngã là phải biết về những pháp hiện giờ đang sinh khởi, và đó là những gì mà chúng ta làm ở đây. Is there seeing now? Hiện giờ có thấy không? Có. Yes. And is it you who sees, or is it seeing which sees? Đấy là bạn đang thấy hay chỉ là pháp thấy mà thôi? Pháp đang thấy. Reality. It's a reality. So it's just seeing which experiences that which is seen. No one there. This is what is meant by anatta, just seeing which sees. Như vậy thì không phải là một thực tại, một con người nào đang thấy, mà chỉ là một thực tại, một pháp kinh nghiệm. Cái đối tượng của nó là đối tượng thị giác, không có con người nào ở đó. Và đó là ý nghĩa của từ vô ngã, thấy là vô ngã. And whether one's ever heard the Buddha's teachings or not, the truth is that just seeing arises and sees what is visible. No one there. Dù là ta đã từng được nghe giáo lý hay không thì sự thật vẫn là như vậy. Cái thấy nó sinh khởi để kinh nghiệm đối tượng thị giác. Mỗi những thứ nó sinh khởi do duyên riêng của chúng. Không có một con người, một chủ thể nào ở trong đó. Whether there's just a very little understanding and a lot of ignorance like now, still it is just seeing which sees what is visible. Dù là đã có hiểu biết nhiều hơn hay là chỉ một chút, như là bây giờ với rất nhiều vô minh, thì về mặt bản chất vẫn là như vậy. Cái thấy chỉ thấy đối tượng thị giác mà thôi. If there is a lot of understanding and one is enlightened, or even a Sammasambuddha, still it is seeing which arises and sees what is visible. Nếu như kể cả với một người đã giác ngộ hay là một bậc chánh đẳng giác như là Đức Phật, thì cũng vẫn là như vậy. Cái thấy sinh khởi và kinh nghiệm đối tượng thị giác. So in the Buddha's time, seeing was anatta. Today, seeing is anatta. For those before the Buddha's time who never heard the Buddha's teachings, seeing is anatta. Và ở thời Đức Phật thì cái thấy là vô ngã. Hiện giờ cái thấy cũng là vô ngã, và trong tương lai những người không còn được nghe giáo pháp của Đức Phật nữa thì cái thấy vẫn cứ là vô ngã. And visible object which is seen is another reality. It's a rupa. It's anatta. Và đối tượng thị giác cũng là một thực tại khác, là một pháp khác. Nó là một sắc và nó là vô ngã. So whether one's ever heard or considered about visible object, whether one has a lot of ignorance or is enlightened, it's still just visible object, a reality which is anatta, that is seen. Dù ta đã được nghe pháp, ta có nhiều vô minh, hay là ta đã là bậc giác ngộ, thì đối tượng thị giác hay là cảnh sắc vẫn chỉ là pháp đó mà thôi. And this is what is meant by all realities being anatta, sabbe dhamma anatta. Và đấy là ý nghĩa của câu tất cả các pháp là vô ngã, sabbe dhamma anatta. The truths of the Buddha are true, totally regardless of whether one has heard them or not heard them, whether one has a little understanding or whether one's enlightened. What is true is still true. Sự thật mà Đức Phật thuyết giảng là chân lý, nó luôn đúng bất kể là ta giác ngộ hay không, và bất kể ta đã từng được nghe giáo lý hay không, thì những gì Đức Phật giảng vẫn là sự thật.
Con xin tin là con có một câu hỏi là khi bà nói về là khi thấy chỉ là thấy thì chúng con thấy cũng là thấy, chúng con thấy nhưng mà chúng con thường thấy sai, giống như thấy có người, có tôi, thấy có sự dính mắc ở đó, thấy có sự thương ghét. Thì con muốn hỏi bà là làm sao để con thấy giống như bà, là bằng cách nào để con đạt được cái thấy giống như bà, là xin bà cho con một cái cách thức, hay là con muốn bắt đầu để có một cái thấy giống như vậy, hoặc là cái thấy đúng thì xin bà cho con một cái phương pháp. So as you often said that seeing is only seeing, but for us, seeing we often within see wrongly as seeing with as human, or seeing with attachment, with likes or dislikes. So please tell us how can I see as you see, and what is the way or the method to see rightly? Where's who, I and you? Cô nói đến cô và bà ở đâu ạ? Dạ, qua cái thấy của con thì con chỉ thấy có thấy bà, thấy con, chứ con không có thấy được là thấy, chỉ là thấy. I only see you. Con thấy có người ở đó, con thấy có sự chế định ở đó, chứ con không có thấy được là một cách thực tế.